Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ món bánh mì ngọt của người Ý rất là nổi tiếng, thường được dùng trong những dịp lễ gần Noel đó. Nó có tên gọi là panettone. Thì không biết mình phát âm có đúng hay không, thì Diễm thấy ghi như vậy. Thì cách làm không có khó, nhưng mà mình hơi tốn thời gian để mình đợi cho bột nó nở để cái bánh có một cái độ xốp và ngon đó. Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh mì ngọt của Ý này với Diễm nha. Bánh mì này mà khi mà mình cắt ra mình ăn thì nó sẽ có một cái độ rất là xốp, nhưng mà nó dai và nó thơm. Thì để cho tạo được cái độ xốp cho bánh thì mình cần có cái bột cái nha. Thì Diễm cân ở đây là 100g. Mình dùng bột bánh mì nha, có hàm lượng protein cao thì cái bánh của mình nó ra nó sẽ ngon. Tiếp theo Diễm sẽ cho vô 1 muỗng cà phê. Thì Diễm cân được là 3g men nở, không cần kích hoạt nha. Mình lắp men lại trong bột mì. Và 1/2 muỗng cà phê muối. Mình cho muối qua một bên và mình cân nước. Thì Diễm cân 80g nước. Mình dùng nước lạnh hoặc là nước bình thường cũng được. Mình dùng cái đồ khuấy đó, khuấy lên theo cái vòng tròn, hoặc là mình trộn cũng được, làm sao cho cái bột với nước nó hòa thật là đều với nhau. Và khi mình thấy nó có một cái độ dẻo và cái độ sệt như vậy nè thì là được nha. Mình tém lại cho gọn và mình lấy cái màng bọc thực phẩm đó, mình bọc lại, mình để ở cái nhiệt độ phòng cho bột nghỉ từ 2 tới 3 tiếng. Nhà Diễm nhiệt độ là 23 độ C thì Diễm để nghỉ 3 tiếng thì Diễm thấy nó ngon. Sau 3 tiếng để Diễm mở ra đó thì nó đã nở lên gần như gấp 3 gấp 4 lần luôn thì mình sẽ tém bột lại cho cái bọt khí nó vỡ hết. Rồi bây giờ mình cho vô trong một cái chén mình đậy kín lại và mình sẽ cất trong tủ lạnh. Mục đích đó là để cho cái protein trong cái bột này nó giãn nở một cách tối đa, nhưng mà trong cái khoảng thời gian dài làm cho cái bánh của mình nó sẽ dai, nó xốp, nó nở rất là tốt. Thì Diễm cất tủ lạnh từ 8 cho tới 24 tiếng. Bột này là Diễm để trong tủ lạnh được 10 tiếng nè. Thì bây giờ mình lấy ra, mình để ở nhiệt độ phòng khoảng 2 tiếng cho bột nó nguội trở lại. Và lúc mà mình thấy bột bắt đầu nó nở lên thêm là được mình sẽ để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị để mình nhồi bột. Một trong những cái nguyên liệu không thể thiếu trong cái món bánh mì này là nho khô và mứt vỏ cam hoặc là mứt vỏ chanh. Thì tùy mình thích Thì Diễm thấy cho mứt vỏ chanh cũng ngon, mà cho mứt vỏ cam cũng ngon nữa. Nhưng mà Vitu nhà Diễm thì nó không có thích ăn vỏ chanh với vỏ cam nhiều, nên Diễm trộn thêm vào đây thêm mứt trái cây nữa. Hoặc là nếu mình không có thì mình cũng có thể cho vỏ cam hoặc là vỏ chanh và cũng thơm. Thì Diễm cân vào đây 100g nho khô nha. Và Diễm dùng hết cái hộp mứt vỏ cam này luôn, cũng là 100g. Và 100g mứt trái cây, tùy mình thích loại nào thì mình điều chỉnh Thì tổng cộng từ 250 cho tới 300g là được. Diễm cho vô đây 40g nước, hoặc là mình cho rượu cũng được rượu thì nó sẽ thơm hơn nhiều. Mình trộn lên thật là đều. Và bây giờ mình để ở đây mình đi cân trứng và sữa. Thì Diễm có 5 cái lòng đỏ trứng gà, Diễm cân được là 100g. Tiếp theo thì mình sẽ cho vô 120g sữa tươi lạnh nha. Sữa Diễm lấy từ tủ lạnh ra luôn, không có cần để nguội. Và mình cho thêm 2 muỗng cà phê tinh chất vani cho cái bánh của mình nó thơm hơn Mình khuấy cho trứng nó tan đều với sữa Và bây giờ mình đi cân bột. Diễm cân vào đây 400g bột bánh mì Cái bột này Diễm dùng cái protein của nó là 12,1%. 1 muỗng cà phê muối thì Diễm cân được 4g. Và 10g men nở. Thì cái công thức bánh mì này mình cần cho nó nở nhiều, thật nhiều đó, nên mình sẽ sử dụng nhiều men nở Diễm cân 10g. Mình cho xuống bột xong mình lấy cái muỗng mình lắp men lại nha. Rồi bây giờ mình đi cân đường. Thì lượng đường sẽ là 80g. Nếu mà mình thích ăn lạc, thiệt lạc thì mình cho khoảng cỡ 60-70g. Diễm sẽ cho vào thêm 25g bột sữa, giúp cho cái bánh của mình nó thơm và béo hơn. Hoặc là mình cũng có thể cho bột custard cũng được nha. Về bơ thì mình cân 180g bơ không có muối mình cắt ra từng cái lát mỏng. Bơ thì lúc nào mình làm thì mình hãy đi cắt bơ, không có cần cắt trước hay để cho nó mềm nha. Thì đây là cái bột cái sau 2 tiếng nó đã bắt đầu nó nở lên thêm. Thì mình nhìn thấy những cái bọt khí rất là to như vậy nè. Thì bây giờ mình cho cái phần bột cái này vô trong cái hỗn hợp bột khô để bắt đầu mình đi nhồi bột nha. Cái bột cái này mình ủ thời gian lâu nên nó rất là dai và ngon. Diễm cho cái hỗn hợp trứng và sữa vào luôn. Mình dùng cái với lòng này nè, mình khuấy lên cho bột và trứng sữa đồ nó thật là đều với nhau, nhất là ở dưới cái phần đáy của cái thau.
Mình nhồi bằng máy nha, nhồi bằng nho máy thì nó dễ dàng hơn nhiều. Đầu tiên á, Diễm sẽ bật cái tốc độ thấp nhất, mình nhồi khoảng cỡ 2 phút á, cho nó hòa trộn đều hết với nhau. Sau 2 phút á, thì Diễm tắt máy và Diễm dùng cái muỗng cứng cứng đó, mình xới ở cái bột ở dưới dưa lên nha. Đó, nó có nó khô như vậy nè, nếu mình không xới thì nhiều khi mình nhồi xong nó còn đọng ở dưới đó. Sau khi xới xong á, thì Diễm bật lên cái tốc độ thấp á, và mình sẽ nhồi trong vòng 10 phút. Sau 10 phút rồi á, thì bắt đầu mình mới cho bơ ha. Lúc này thì mình thấy nó cũng đã dẻo dẻo dai dai rồi. Mình tém bột xuống hết cho thật là gọn, và mình cũng dùng cái muỗng đó, mình tém bột xung quanh thành của cái thau quết bột luôn nha. Sau đó thì mình mới lấy bơ á, mình cho vào. Thì cái bơ này của Diễm á, nó vẫn còn lạnh, nó chưa có tan á. Mình nên dùng bơ lạnh, mình không có dùng bơ để nhiệt độ phòng. Tại vì cái bột này lượng bơ nhiều á, mình để nóng quá nó dễ bị tách bơ, thì cái bột nó dễ bị hư. Sau đó mình bật lên á, máy ở cái tốc độ thấp luôn ha, và mình sẽ tiếp tục mình nhồi từ 10 cho tới 15 phút nữa. Nếu mà bơ hay là bột nó dính trên cái thành đâu thì mình quết xuống rồi mình tiếp tục mình nhồi nha. Thì sau cái đợt này á, là cái bột của mình sẽ đạt. Tùy công suất của mỗi máy á, thì thời gian á, nhồi có thể nó lâu hơn hoặc là nó ngắn hơn. Máy của Diễm á, thì nó 1700W và Diễm bật ở số 1 á, thì Diễm nhồi khoảng 13 phút thì Diễm thấy đạt. Đó, bột đạt á, là mình lúc mà mình kéo cái bột nó rất là dai, nó dẻo và nó không có bị dính tay nha. Mình kéo ra được một cái lớp màng mỏng luôn như vậy nè, rất là ngon. Thì bây giờ á, mình tém bột xuống ha, tém hết lại cho nó gọn và bắt đầu mình cho cái phần trái cây vào. Mình cho luôn cái phần nước ở trong cái mứt trái cây này luôn. Thì mình nhồi ở cái tốc độ thấp á, từ 3 tới 5 phút nữa cho trái cây này nó trộn đều hết ở trong bột á, và mình thấy là bột nó róc khỏi cái thành của cái thau quết bột là được. Thì Diễm sẽ ủ, Diễm để trong cái âu này luôn, tại vì dễ xem là mình sẽ ủ nở gấp 3 lần nha. Thì bây giờ nó đang nằm ở cái mức số 4 và nở gấp 3 thì nó sẽ nằm ở cái mức là 12. Thì á, tùy cái nhiệt độ nhà mình á, Diễm ủ thường phải 6 tiếng á, thì Diễm thấy nó mới nở được gấp 3. Còn nếu mà nhà mình nhiệt độ mà ấm và nóng hơn á, thì Diễm nghĩ ủ từ 3 cho tới 4 tiếng. Ở đây Diễm có cái khuôn cupcake này thì cái đường kính của nó là 9cm và chiều cao là 5cm. Thì làm cái bánh này á, thường mình có cái khuôn riêng nhưng mà Diễm mua không có kịp đó, nên Diễm dùng cái khuôn cupcake này thì mình làm ra những cái bánh nhỏ. Diễm thấy cũng rất là ngon và tiện, nên có thêm cái khuôn ở ngoài giúp cho cái bánh nó giữ được cái phơm. Sau 6 tiếng á, thì bột của Diễm nó đã nở được gấp 3. Thì nhiệt độ của nhà của Diễm là 23 độ C á, nó mát nên nó nở rất là lâu. Nhưng mà Diễm thấy nở lâu như vậy á, thì cái bột nó dai và nó ngon. Vì vậy là mình không có nên dùng sữa ấm. Thì khi nào mà cần gấp lắm á, thì mình mới dùng cái sữa nóng. Còn mấy là mình cứ dùng sữa lạnh thì cái bánh của mình nó ngon hơn nhiều lắm. Mình tém bột lại cho nó dỡ bớt mấy cái bọt khí ở trong bột á, rồi mình chia bột ra thành 12 viên. Thì mỗi viên á, nó khoảng 116 gram. Nếu mà mình làm cái khuôn bánh này mà loại lớn á, thì mình chia làm 3 ha. Thì mình được 3 cái lớn. Sau đó mình tém, mình xe lại cho nó tròn. Cái này không có cần đòi hỏi kỹ thuật gì hết ha. Cái bánh này nó chỉ cực cái khâu mà mình đợi chờ mà hơi lâu thôi, chứ thật ra Diễm thấy làm rất là dễ. Đó, mình xe lại cho nó tròn rồi bây giờ mình cho vô cái khuôn nha. Sau khi mà tạo hình xong xuôi hết rồi, bây giờ mình mang bánh đi mình ủ lần thứ hai. Thì lần ủ này ngắn hơn lần ủ thứ nhất tí xíu, nhưng mà mình cũng phải ủ làm sao cho cái bánh nó nở lên gấp đôi nha. Thì Diễm cất trong lò nướng, mình không có bật lò gì ha. Mình để cho nở gấp đôi thì Diễm ủ cái này là 4 tiếng luôn á. Nếu mà mình không để cho bánh nó nở đủ á, thì lúc mà mình nướng xong mình cắt ra cái bánh nó sẽ bị bết, nó không có những cái lỗ khí to. Sau 4 tiếng á, thì bánh Diễm nó đã nở như vậy nè. Bây giờ mình lấy ra khỏi lò và mình đi làm nóng lò nha. Mình làm nóng lò á, 2 lửa trên và dưới, và nhiệt độ là 180 độ C, 356 độ F, không có bật quạt ha. Diễm đi đánh một cái trứng gà ra để mình làm cái hỗn hợp để mình phết lên mặt bánh. Dùng cả lòng đỏ và lòng trắng luôn nha, nguyên chất như vậy, không cần thêm nước hay thêm sữa gì hết. Mình phết đều lên trên mặt bánh á, phết nhiều cũng được á, không sao hết. Sau khi mà phết bánh rồi á, mình có thể dùng dao á, mình rạch mặt bánh, hoặc là như Diễm dùng kéo, Diễm cắt như vậy làm tư. Dùng dao thì mình cũng rạch 2 đường chéo với nhau ha, cho cái bánh nó nở ra nó đẹp hơn. Và mình mang bánh đi mình nướng liền luôn nha. Mình sẽ đặt bánh ở cái rãnh thấp nhất của lò, tại vì nếu mà đặt cao quá là nó sẽ rất là mau vàng, nó khét cái mặt trong khi cái bánh nó chưa có chín. Và mình nướng á,
từ 25 cho tới 30 phút. Diễm thấy chuẩn nhất là khoảng cỡ 26-27 phút á. Tại vì như vậy, dưới cái lượng bánh và cái liều lượng bột như vậy nha, như vậy cái bánh nó ra nó rất là mềm, nó xốp, nó dài, nó ngon, nó không có bị khô. Nướng bánh xong á, thì mình lấy bánh ra khỏi lò và mình có thể dùng cái xiên que xiên thịt này nè, mình xiên qua cái bánh. Bánh lúc này nó mềm lắm luôn á. Mình xiên qua rồi mình úp ngược cái bánh lại, giúp cho cái bánh của mình nó không có bị xẹp. Nhưng mà Diễm làm thử 6 cái này và 6 cái Diễm không xiên thì Diễm thấy nó chênh lệch cũng không có nhiều. Tại vì cái bánh này nó cũng không phải là to quá và cao quá đó. Nếu mà mình làm cái khuôn bánh mà nó cao thì mình nên xiên rồi mình úp ngược nha. Còn với cái cupcake này thì Diễm nghĩ không cần thiết. Mình sẽ để cho bánh nó thật nguội. Bánh này Diễm để nguội được 2 tiếng rồi nè. Bây giờ cắt ra nha, rất là mềm luôn, mềm mà thơm nữa. Bánh đạt á, là ở trong nó sẽ nở xốp và có những cái lỗ khí to như vậy. Đó, Diễm cầm lên, mềm lắm luôn. Bánh sau khi nguội rồi thì mình cất trong cái bịch ni lông, mình bịch lại cho kín, đừng cho không khí vô thì cái bánh nó sẽ giữ được mềm rất là lâu, ăn được cả tuần lễ luôn á. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với món bánh mì ngọt này nha. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là nhắn tin cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.